cài đặt ví MetaMask và thêm mạng lưới Boba Network vào ví MetaMask. Quý vị có thể vào App Store hoặc là CH Play để tải MetaMask. Ở đây tôi sẽ nhập MetaMask, chọn Intel để tải về. Sau khi tải về xong, chọn Open. Chọn vào Get Started. Chọn vào Create a New Wallet để tạo một cái ví mới. Chọn vào I Agree. Bước này đặt mật khẩu cho app của ví. Click vào I understand. Chọn vào Create Password. Chọn vào Start. Chọn Start. Xác nhận lại mật khẩu. Confirm. Chọn vào View để sao chép lại cái dãy ký tự. Đây là cái dãy 12 ký tự. Quý vị phải sao chép và lưu trữ thật cẩn thận, tuyệt đối không được để lộ. Chọn Continue. Xác nhận lại cái dãy ký tự mà quý vị vừa sao chép. Số 1. Số 2. Số 3, số 4, số 5, số 6, số 7, số 8, số 9, số 10. Số 11 và số 12. Chọn Complete Backup. Chọn Đăng. Mặc định ví MetaMask chạy trên cái mạng lưới Ethereum Mainnet Network. Để thêm mạng lưới Boba Network, chọn vào Menu. Chọn Browser. Tại ô tìm kiếm, nhập chinit.org. Chọn vào Connect Wallet. Xác nhận kết nối. Đã kết nối. Tại ô tìm kiếm, nhập là Boba Network. Và đây là cái mạng lưới Boba Network. Chọn vào Add to MetaMask. Chọn vào App Pro để xác nhận. Chọn vào Switch Network. Trở lại menu. Chọn vào Wallet. Quý vị sẽ thấy mạng lưới Boba Network được hiển thị trên ví. Hiện tại thì Boba được list trên một số sàn như là Huobi FTX, MEXC, Bitbank Gate, Hu Bybit. Quý vị có thể chuyển Boba từ các sàn lớn về theo cái mạng lưới
Boba Network để chuyển về ví ví MetaMask. Rồi, đến đây tôi xin kết thúc video này. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi.